Ok, chào anh em nhé. Thì đây mình mới thanh lý được một cái bộ này các bạn, một cái cây này. Ấy, thanh lý đây, mình mở ra nhé. Đây, con này là chắc là nó trúc một xuống tí. Con này là H67, bên gì, bên này nó nhỏ các bạn. Ổ HHD ra con này. Đây mình sẽ cắm lên mình test đấy, xem cho nó kỹ. Đây, cắm dây nguồn. Đây thì là con này là carbon đấy các bạn nhé. Phím chuột luôn. Ok, quay đây các bạn xem lên không. Quay à? Không biết có lên không? Không lên đấy bạn. To à? Không lên hình. Màn sáng nhưng không lên nữa bạn. À đây, lên không? Đó. Phím hỏng à? Sao vậy? Lên các bạn nhé. Lên nhận đấy nha các bạn nhé. Chuột này. À đây, đang nhận này các bạn. Đang nhận. Ok, nhận đấy các bạn nhé. Mình xem có hình con này nào. Con này là i5 2004 nhé các bạn nhé. RAM có 2GB. Bên này xem nào. Main con này là ECS các bạn nhé, H67H2i đấy. Con này socket 155 các bạn. Một con ổ 500GB sao nhỉ? Một con ổ 500GB các bạn. Con này thì nếu các bạn chơi game các bạn phải cắm cạc vào nhé. Con này thì không biết cạc có nâng cấp được không? Khó. Con này phải cạc lùn, tại vì con này con đồng bộ FPT i5 các bạn nhé. Đồng bộ FPT i5. RAM con này chắc phải nâng cấp RAM. Rồi mình cắm dây mạng xem nó nhận. Test thử cả loa các bạn nhé. Mạng nhận các bạn nhé. Đây. Con này chắc dùng phải nâng RAM, nâng RAM lên, nâng ổ cứng nữa các bạn. Được đấy. Con này 2GB nên nó được. Các bạn có thể nâng lên RAM 4GB được. 4 hoặc 8GB nhá. Nó có hai thành các bạn. Nâng 8GB luôn được, hoặc là nâng hai thanh 4GB. Cạc thì các bạn phải lên con cạc lùn thôi. Này chắc thì cạc lùn các bạn. Đấy, cái vỏ này hoặc các bạn thay ra cái vỏ khác ok.
bạn chậm này. Con này chậm, con này các bạn phải nâng cấp lên đúng không, tương đối chậm. Mạng vào bình thường nhé. Bây giờ mình sẽ test thử qua âm thanh. Kết nối internet, vui lòng kiểm tra mạng, báo lỗi mạng. Mạng ok mà. Này, chậm, giảm 2 GB chậm. Full RAM. Này chậm lắm các bạn, con này có khả năng phải nâng cấp này. Đây mình sẽ cho các bạn qua xem qua nhé. Đây, đấy cũng còn khá đẹp luôn. Một cái ổ cứng đây 500 đây. Đây main đây, con main này loại bản thiếu các bạn, main nhỏ nhá, 2 ke RAM này. Đấy, có một chân PCI thì cắm VGA này, 4 cổng SATA này. Đây giáp cắm đầy đủ nhá, âm thanh đây đằng sau này. Đấy, con này các bạn có phải nâng cấp lên RAM SD nếu bạn chơi game, có phải nâng cấp cảm hình. Đây chắc bạn cũng chỉ nâng cấp với card lùn thôi thì có thể là nâng cấp được. Đấy, card lùn ở đây. Ok thì mình đã test qua thôi, còn cái video tiếp theo mình sẽ nâng cấp và mình test một số ứng dụng cũng game cho các bạn xem nhé. Ok, cảm ơn rất nhiều. Ok, chào anh em nhé. Thì cái cây mình với thanh lý đồng bộ FPT ấy, thế này mình sẽ nâng cấp cho các bạn một chiếc SD này. Một chiếc SD 120 các bạn nhé. Con thanh lý là 500GB HDD. Mình sẽ nâng cấp một con RAM 4GB nhé. Đây, 4GB cũ này. SD thì mình nâng cấp ổ mới các bạn nhé. Đây, cây cũ thì mình sẽ RAM thì mình sẽ nâng cấp cũ. Con này là bớt 1006 nhé. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình nâng cấp. Okay. Đây mình sẽ lắp RAM trước này. RAM cái con này 2GB đúng không? Đây, con này 2GB này. Mình sẽ lắp RAM trước nhé. Đây mình sẽ thay con ổ này đi bạn nhé, Seagate này 500 này, mình sẽ thay bằng một con SSD.
SD King Spec này các bạn nhé. Đây, King Spec. Con này dùng cũng khá bền đấy các bạn. Đây mình sẽ tiến hành cắm vào. Mình sẽ thay cái chiếc dây SATA này. Đây các bạn, mình sẽ thay cái dây SATA này nhé. Thay cái dây này. Bây giờ mình sẽ tiến hành bật lên. Bật mình sẽ cài Win nhé bạn nhé. Con này mình sẽ cài Win 10. Lên nào. Lên các bạn nhé. Lên nào, nhận rồi nhé. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành cài đặt Win 10. Sẽ cắm USB. FPT. Con này mình sẽ cài cái bản Good Vision các bạn nhé. Tại vì mình quen dùng cái bản đấy, nó mình tối ưu, nó nhẹ, với lại nó ít lỗi hơn. Thì mình sẽ dùng cái Win đấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành Good. Mình đã có bản Good sẵn rồi các bạn nhé. Win 10 thì các bạn có thể cài trực tiếp được, nhưng mà cái bản của mình nhẹ, mình Good nó đảm bảo. Ô, xanh này. Ok, mình khởi động lại xem. Này cái USB nó hay bị bút luôn. Ok, không sao. Đang loát, các bạn chờ tí nhé.
Ok các bác, đây con này mới nâng cấp đây, nâng cấp SD và RAM nhé. Thì bây giờ mình sẽ kiểm tra qua cấu hình cho các bạn xem. Đây SSD là 120, RAM 4GB này, i5 2004, mình chạy Win 10 luôn nhá, bản mới nhất của Capson. Ok, bên mình khởi động xem tốc độ nó như này. Đây các bạn thể xem nhé. Chi tiết main. Ok, khá đẹp. Lên rất nhanh nha, Win 10 thì dùng khá ok các bạn nhé. Đấy. Con này dùng văn phòng chơi game được. Con này thì mình chưa có cạc nên mình chưa test con này được. Ứng dụng chạy khá ok luôn. Đây, chip có 9%. Bạn có thể nâng một con RAM 4GB nữa nhé. Ok, thì cảm ơn rất nhiều đã xem video nhé. Hãy ủng hộ bằng cách like, chia sẻ video để mình tiếp tục sưu tập những con chất hơn lượng hơn. Ok, cảm ơn rất nhiều.